coi bắn pháo hoa. Tết đã cận kề mà sao con vẫn hoài thăm bé? Pediasure giúp tăng cân sâu hai tuần đang hoạt động. 1, 2. Năm mươi lăm rồi đó, 55, đốt pháo đây, đốt pháo đây, đốt pháo đây, đốt pháo đây. Rồi ok. Năm mới chúc quý vị quý bà thân đến sông Hương một năm dồi dào sức khỏe và thành công tốt đẹp. Xin kính chào. Người dân xóm đình đi đón giao thừa. Chúc mừng năm mới, đẹp quá. Gió này bay về cái gì đó này ơi, chúc mừng năm mới. Lễ đón năm mới chúng tôi xin được phép bắt đầu.
Đâu
lâu chào anh nó 10 phút sau anh phải chờ vẫn làm năm giờ 10 tới 10 phút rồi nếu mà đốt một đầu á 15 phút rồi cho 15 phút